Hello, xin chào các bạn. Hay nói đi. Đi học mà. Rồi. Chúng mình đang đi chơi. Rồi, các bạn có khỏe không? Có. Rồi. Ngày nay các bạn có đi chơi đâu không? Nói đi. Đi chơi ở coi. Giờ bắt các bạn đi chơi ở đâu không? Nói gì tiếp đi. Không. Hôm nay mình sẽ livestream bán hàng. Mình bán các bạn ủng hộ mình nhé. Ây da. Ây da, ây da.